Ai? Trình Cao. Trình Cao? Đừng thế nào rồi? Tôi đã gọi rất nhiều cú điện thoại cho anh, tại sao anh không gọi lại? Cô ấy bị chứng bệnh viêm não cấp tính. Cái gì? Nhưng mà cô yên tâm, cô ấy bây giờ không có gì đâu. Để xuất viện rồi, chỉ cần phải kiểm tra kỹ càng, chăm sóc nhiều hơn. Vậy ngày mai tôi đi thăm cổ nha. Qua một thời gian nữa cô ấy tự mình ở nhà nghỉ ngơi là tốt rồi. Vậy cũng được. Tôi làm tiếp vụ trước. Xin chào, thính giả đầu tiên gọi vào là ai đây? Phó Thư Thư chào cô, tôi họ Thái. Chào ông Thái. Xin hỏi ông có lời gì muốn nói với người thân của ông không? Tôi muốn nói về lời với vợ của tôi. Ông nói đi. Bà xã, phụ nữ trẻ tuổi không trang điểm cũng rất xinh đẹp. Phụ nữ trung niên rồi thì có trang điểm cũng không thấy đẹp. Tại sao suốt ngày bà vẫn thoa son chét phấn, mặc những bộ quần áo không thích hợp với mình, làm uổng phí những tiền bạc mà tôi cực khổ kiếm về. Bà thức tỉnh đi có được không? Ông Thái à, bà xã của ông thích chân diện cũng là vì muốn để cho ông chiêm ngưỡng thôi. Ông nói bậy như vậy, bậy nghe được sẽ rất là đau lòng đó. Không có đâu, bà ấy bây giờ đang đánh bài mã. Hơn nữa, nếu như bà ấy mà nghe được thì tôi chết chắc luôn đó. Như vậy nha, tôi xin chỉ cho một cách. Ông có thể mua những thứ tạp chí thích hợp với từng lứa tuổi của bà ấy để ở trong nhà. Nếu như bà ấy có cơ hội nhìn thấy thì chắc là có thể tỉnh ngộ lại được một chút. Được rồi, chúc hai người mãi mãi hạnh phúc. Vị thính giả thứ hai là cô Châu, xin mời. Tinh chào cô. Tôi muốn nói với bạn trai của tôi, tình yêu không phân biệt tuổi tác là thành tựu và tiền tài có bao nhiêu. Hy vọng cô có thể sống trong thực tế, trân trọng tình yêu của tôi và cậu ấy. Bạn trai của cô lớn hơn cô nhiều lắm phải không? Không phải, cậu ấy nhỏ hơn tôi 13 tuổi. Tôi là cấp trên cậu ấy. Thu nhập của tôi gấp 10 lần của cậu ấy. Vậy cô thích cậu ấy về những điểm nào? Ở bên cạnh cậu ấy, tôi cảm thấy như mình trẻ ra, như được trở lại những ngày tháng tuổi trẻ. Tôi rất là hưởng thụ cái cảm giác này. Nhưng cậu ấy cứ luôn luôn cảm thấy là không xứng với tôi. Hy vọng là bạn trai của cô khi nghe được những lời nói này của cô thì cậu ấy sẽ không còn tự ti mặc cảm nữa. Tôi hy vọng anh ấy có thể nghe được. Đừng nên trốn tránh cái tình cảm của mình nữa. Tiếp theo vị thính giả thứ ba. Xin chào, xin hỏi tôi phải xưng hô thế nào đây? Tôi tên là Tiểu Lục. Cậu là Tiểu Lục? Đúng vậy, Tiểu Lục mà chỉ Lục là mã đó. Lâu quá không có tin tức gì của cậu. Thế nào, gần đây cậu vẫn khỏe chứ? Có việc gì phải chia sẻ với chúng tôi hay không? Tinh, ông trời đối với cô thật quá không công bằng. Nghe tiếng của cô, tên là cô cũng là một cô gái rất là dễ thương. Tại sao cô lại bị mù chứ? Đó là vì ngoài ý muốn thôi. Cô mấy tuổi bắt đầu bị mù vậy? Có từng yêu qua chưa? Chắc là không chứ gì. Nếu như người thích cô cũng là một người mù thì cô sẽ chấp nhận hay không? Giờ nếu như hai người kết hôn, đứa con sinh ra có thể là một đứa mù hay không? Tiểu Lục tiên sinh, nói cho ông nghe một thường thức. Bị mù thật ra sẽ không có di truyền đâu. Cảm ơn ông đã quan tâm tới người mù. Được rồi, cảm ơn vị tiên sinh đã mạo nhận là Tiểu Lục này. Tiếp theo đây, xin mời quý vị nghe một bài hát. Loại người này thật đáng ghét. Cũng là tại ta không tốt, làm hại để Tinh Tinh.
Alo, cô tổng chào ông. Rất xin lỗi, khi cô đang nghỉ mà tôi lại gọi điện thoại cho cô. Không có gì. Có chuyện gì quan trọng mà tìm tôi vậy? Có thể Quý bất kỳ nghỉ, ngày mai lập tức trở về không? Cái quảng cáo của MP3 chế tác kỳ sau đã xảy ra vấn đề lớn rồi. Vì Phạm Dương không có đó sao? Đừng có nhắc tới nó nữa, thật làm cho người ta lo lắng tới chết được. Cậu ấy thế nào rồi? Nó nằm bệnh viện rồi. Nằm viện? Cậu ấy bệnh rồi à? Có nghiêm trọng lắm không? Chuyện thiệt là dài dòng lắm. Đợi khi nào cô về đi, rồi chúng ta hãy nói rõ ràng. Vậy đi. Buông tôi ra! Ngừng tay! Phạm Dương! Minh Đồ rác rưởi! Cút! Lý đạo diễn mà không quay phần sau, vậy thì có rất nhiều cảnh chúng ta không biết phải chuyển tiếp làm sao nữa. Sáng kiến đầy đầu, chúng ta không ai có thể xây được đâu. Vậy phải làm sao đây? Ngô tổng, nếu như ông ấy bỏ mặt nửa đường như vậy thì thuộc về hành vi quỷ ước. Ông phải bồi thường tất cả mọi tổn thất của công ty chúng ta. Nhưng mà nhân viên chúng ta đánh ông ấy đó, dĩ nhiên chúng ta phải bồi thường rồi. Không những chúng ta phải đền tiền, mà ông ấy còn có thể đưa ra điều kiện gì nữa đó. Cô có biết là Phạm Dương và ông ấy có xích mích gì hay không? Tục phim này đóng xong rồi, tại sao phải đánh người ta? Cái này tôi không được rõ lắm. Phạm Dương cậu ấy không có nói sao? Cậu ấy không có nói gì cả, cầm miệng không tiếng. Nhưng mà cậu ấy ngay từ cũng nghe cô lắm. Hay là chúng ta tới bệnh viện để thăm cậu ấy đi, để coi sao. Thế nào? Không lẽ cô không muốn đi thăm sao? Không phải, vì công ty bên này còn rất nhiều việc phải làm. Vấn đề này giải quyết không xong thì cổ lại công ty cũng vô dụng thôi. Đi, chúng ta đi thăm cậu ấy, coi hư thực ra sao. Đi, đi. Phạm Dương, Ngô tổng đến thăm cậu. Nằm xuống đi. Thế nào, có đỡ không? Không có gì, chỉ là bị thương ngoài da thôi. Có thể xuất viện nhanh đó. Phạm Dương à, chuyện này lớn rồi đó. Luật sư của Lý đạo diễn đã gửi thư tới. Cậu nên nói cho chúng tôi biết thực ra chuyện này là thế nào, để cho chúng tôi có thể ứng phó. Đây có thể nói là cố tình làm tổn thương người ta đó. Tôi không có lý do gì, chỉ tại hắn rất là phiền, chỉ muốn đánh thôi. Phạm Dương này, thật ra Minh, cô làm gì vậy? Cô ra ngoài gọi điện thoại cho thư ký tôi đi, nói là chiều nay tôi không về công ty. được. Phạm Dương, chuyện này thế nào? Chuyện này không giống như là chuyện làm của cậu đó. Cậu nói chuyện đi chứ. Cậu không nói, tôi làm sao giúp được đây? Nếu như ba mẹ cậu biết rồi thì chuyện này càng lớn. Tên Lý đạo diễn đó không phải muốn hủy hợp đồng hay sao? Ông ấy muốn tiền thôi. Ông ấy muốn bao nhiêu, ông cho ông ấy là được rồi. Tôi thật không muốn gặp lại người này. Cậu và ông ấy thực ra đã xảy ra chuyện gì? Bác đừng hỏi nữa. Ngô ba, cháu chưa bao giờ để cho bác phải xử lý những việc phiền phức như vậy đâu. Bác giúp cháu lần này đi, được không? Được, tôi hiểu rồi. Cậu hãy nghĩ đi hả? Ngô tổng, tôi nói lại với thư ký của ông rồi. Cảm ơn cô. Tôi thấy Phạm Dương cần phải ở lại bệnh viện mấy ngày nữa rồi. Chế tác của quảng cáo phần sau này và còn buổi họp phát biểu tuần sau phải nhờ vào cô rồi. Đây là chuyện tôi phải làm. Cô có muốn vào trong nói chuyện với cậu ấy không?
Vậy tôi đi trước. Chào cô Phó Tiểu Thư. Tôi là Tiểu Lục. 3 lần trước có gọi điện thoại đến cho cô. Tiểu Lục của nhóm Tiểu Lục Đốm. Nghe nói trước đó tôi gọi điện thoại đến đài của cô, và sau đó đã ghi lên một hồi âm rất là lớn. Rất là nhiều bạn thính giả đều yêu cầu tôi đến đài của Phó Tiểu Thư mà nói rõ tường tận những sự việc đã xảy ra trước đó. Soda. Cái này bao nhiêu tiền? Cái này 10 đồng. Hình như là 10 đồng. Còn cái này? 8 đồng. Là 8 đồng. Mua cái 8 đồng được rồi. Làm gì vậy, đâu cần tiết kiệm vậy chứ. Kém nhau có 2 đồng thôi. Tiết kiệm là một tính tốt mà. Tuy rằng chúng ta đều có thu nhập, nhưng mà khi chúng ta làm như vậy, ba mẹ sẽ vui hơn. Được, nghe theo lời em. Nói em biết, mắc một chút thì sản phẩm sẽ tốt một chút. Em đừng hối hận. Chị, sao không nghe nói chị mua đồ gì vậy? Cũng mua đủ rồi, cũng không có gì đặc biệt thích cả. Còn em? Em cũng đủ rồi. Vậy về thôi. Công ty chuyển nhanh có đúng không? À phải. Làm phiền đưa cái này đến đài truyền thanh Tân Thanh. Dạ được, dạ được. Làm phiền anh ký tên chỗ này. Được. Được. Cảm ơn. Cảm ơn nha. Biên lại của anh nè. Cảm ơn. Có mệt chưa? Không mệt.